Thì bài này ok, nhưng mà mấy cái bài còn lại rồi đang file thì ok hết rồi, không vấn đề gì. Cái chỗ này em thấy cái đường của em nó đang bị đen không? Vâng, Thì chứng em tỏ kêu là lết trước rồi sửa web xong nó bị đen vậy. tại sao flash xong bị đen vậy, anh cũng không hiểu là sao nó lại bị đen. Ừm, Đây sử dụng là viết ba ba mình đây viết ba lên. Thì viết ba được tạo từ cái đường Vâng. màu cam và cái mặt hình tròn như này đúng không? Thay vì em dùng là Swift 3 này để em tạo thì cái bề mặt của nó không được đẹp, nó có những cái đường màu xanh màu đen đậm như này đúng không? Vâng. Thì mình sẽ không dùng Swift, dùng Swift nhưng mà không không dùng cái này, dùng Swift này đi để nó tạo đường đẹp hơn. Cái thứ ba này, và em chọn cái center and radius, nghĩa là tâm và một cái bán kính, chọn một cái đường của mình, chọn cái bán kính 10 rồi 10 đúng không? Rồi Vâng. giới hạn hai đầu lại, như là em đang chọn cái điểm để giới hạn đây. Thì clip mình tạo ra nó sẽ đường nó sẽ không bị đen nhảy nữa đúng không, nó sẽ đẹp hơn, em thấy không? Đấy. Rồi thì vấn đề là làm sao bây giờ, làm sao để mình thay thế cái clip 3 này bằng cái mình vừa tạo mới ra. Cái đó mới là vấn đề, tại vì mình đã tạo đến đây rồi, đến đây rồi, ra cả biên dạng như này rồi, và cái mình tạo ra nó là một cái tách biệt, nó không liên quan gì đến cái lệnh trước hết. Vậy thì nó có một Vâng. cái lệnh đây, thay thế cái lệnh script 3 này, replay, bằng cái script 6 là cái anh vừa tạo ra, cái script đẹp ra, và nó truyền các bạn em chú ý cái hướng thôi, hai cái hướng này nó cùng nhau là ok, bấm ok. Yes. Ồ, ok, thì tất cả những cái lệnh mà nó liên quan nó sẽ nó yêu cầu mình cập nhật lại hoặc là sửa lại, bấm vào sub element. Cái chỗ này, cái chỗ này không đúng rồi, tại sao nó lại bị hụt một xíu nhỉ? Cái này là cái điểm này em giới hạn mà đúng không? Đúng rồi ạ. Nó bị hụt thôi. Ok, chọn lại thôi. Đâu nữa ta? Không, chọn lại. Cuối nữa. Chọn lại cho nó, nghĩa là mình tạo cái data mình thay thế cái data mới, lúc đó thì cái cạnh nó vang, các lệnh còn lại nó đang hiểu là nó chọn cái cạnh cũ nhé, có nghĩa là mình phải chọn lại Dạ. cạnh mới cho nó, chọn lại thôi chứ không phải là tạo lại. Chọn lại nó khác với tạo lại. Chọn lại khác với tạo lại là mình phải tạo lại từ đầu, mình chọn lại các cạnh thôi để nhanh hơn là việc em tạo nhiều vậy ta, nhiều vậy. Em anh phải rất nhiều vậy. Ừm, Ồ, hết rồi, ok ok. Thì đi mở lại cái bao cái cuối cùng là cái phần chín á, 90 mà anh copy hàng người. Đấy, thì lúc này anh vừa thay thế cái giai đoạn là khi em tạo cái script 3 ấy, anh nó không đạt thì anh thay thế cái script 3 này replay bằng cái mà anh tạo mới ra script script 6 đúng không? Đấy, Vâng. thì lúc này nó sẽ lấy cái script 3 thay
lấy cái Swift 6 thay cho Swift 3, Swift 3 và các lệnh còn lại nó sẽ đi theo cái này Swift 3 này, Swift 6 hết. Swift 3 này lúc này nó không còn tác dụng nữa, có nó đi vẫn được, hiểu không? Nếu bình thường em xóa, nếu bình thường em xóa một lệnh tất cả những lệnh phía sau nó sẽ đi, nó sẽ mất đi hết, Mất. đúng không? Trên có nói rồi. Thì tại sao anh lại xóa được cái Swift 3 lúc nãy? Tại vì anh đã thay thế nó bằng một cái lệnh 6 rồi. Em hình dung không? Thì lúc này em chỉnh sửa data nó sẽ nhanh trong những cái trường hợp mà em không tạo lại, em tạo lại xong rồi em dựng một cái data xong hết rồi. Đấy, nhưng mà có cái chỗ đó mình muốn nó thay đổi một chỗ thôi, thì mình chỉ cần tạo lại cái mặt mới và thay đổi cái mặt cần thay đổi, chứ phải là chọn replay, tạo cái mặt mới là data của mình sẽ tự động cập nhật. Nếu mà em vẽ nó đẹp ấy, em vẽ nó quản lý cái hồ sơ nó chặt ấy, thì thay thế mình chỉnh sửa nó rất là nhanh, rất là nhanh, nó không có bị lỗi nhiều như cái lúc nãy thì mình chọn lại PDF hơi nhiều. Mà nếu mà em làm chuẩn ấy, thì em chỉ cần thay thế cái mặt một phát thôi là nó tự động cập nhật lại hết cho em, data của em sẽ cập nhật theo một cái em chọn mới. Em thấy không? Và bây giờ cái của mình nó đã khắc phục được cái lỗi lúc nãy rồi, đúng không? Ok, đó là replay nhá. Replay này sử dụng khá là nhiều ấy, đó là